cầu nguyện đức thượng đế nam mô đức ngọc hoàng thượng đế vô cực đại thiên tôn ba lần đầu cúi lạy Trí tôn xóa tội nay con trần nhiều lỗi sai lầm đọa hồn dương thế nhiều năm chôn vùi bể khổ lạc lầm u mê đành phải chịu nặng nề trừng phạt cảnh phong ba tan nát khổ sầu khắp trong bốn biển năm châu chịu nhiều trùng phạt thoát đầu tội trời cầu nguyện lạy cha trời dung thứ tha chúng con nguyện tự quay đầu không còn nghĩ việc đâu đâu dáng lo sám hối canh thâu tu hành nhờ đại đức cha lành cứu thế khắp nhân gian đổ lệ chan dầm chúng trần biết lỗi tu tâm nhờ cha hì xả lỗi lầm xưa nay lòng phát nguyện không lay nhất một sửa tánh tâm được tốt ở đời. Lòng hằng không phút nào lơi, làm cho xứng đáng con trời đền ơn. Dù cực khổ không sờn thể xác, khổ hạnh tu Bồ Tát rất dịu. Tu cầu nghiệp quả mau tiêu, nhờ ơn đại lực thiên điều chứng minh, còn phút cuối cầu xin sống sót. Đấng cha lành nhỏ giọt đại tử, chúng sanh gieo tạo ác ư. Bây giờ phải chịu hoại hư không còn, giờ thanh vắng chúng con khẩn bái quỳ giữa trời đồng lạy xin cầu, chúng sanh khắp cả nơi đâu. Biết mình tội lỗi quay đầu tu thân, thì mới được hồn thân tròn vẹn, lịnh thượng hoàng đã vén lớp màn, đặng rồi trừng trị thế gian. Chúng con kiếp kiếp hội đàn cầu xin, nhờ cha mẹ nhủ tình ban phước, thì chúng con mới được sống còn, bằng không chắc phải héo von. Tan ra cho bụi không còn đâu đâu, lời con nguyện canh thâu lăn lóc, trải thân này cực nhọc không lường mong sao cha mẹ mến thương. Hộ con sống được miên trường học tu, từ đây trẻ công phu đúng buổi. Đêm an nhàn lần chuối bồ đề, tỉnh tu không có say mê. Long thành khẩn bái trọn bề không phai. Nguyện nhờ Đức Thượng Lai hạ giới. Phạm chúng con biết hỡi tội rồi, lập công bồi đức đấy thôi. Kinh trời trọng Phật rửa rồi bợn nhơ. Nguyện tạc dạ ghi thờ Thượng Đế, tra hộ cho bốn bể vơi sầu chúng con quỳ lạy canh thâu trăm lần chẳng nệ đứng hầu xin tha giờ chúng con tại gia khẩn nguyện bấy nhiêu lời ít tiếng dại khờ trời thương độ khắp trần nhơ nổi trôi biển khổ giật giờ sông mê đồng cầu nguyện trời phê chiếu chỉ tha trẻ khờ hoan hỷ đại từ chúng con nguyện sửa tánh hư đẹp lòng trời đất thảo lư tu trì trên nam mô đức ngọc hoàng thượng đế vô cực đại thiên tôn ba lần